xanh. Tháng 5 năm 1974, cặp đồng chí Mỹ cùng đơn vị D550E5HB Vũ Trọng Tân trinh sát tiểu đoàn 74 Quảng Nam Đà Nẵng. Bài thơ Cặp đồng hương ở chiến trường. Tôi gặp đồng hương ở Quảng Nam, xa nhau gặp lại thật không ngờ, mừng mừng tủi tủi ôm hôn bạn như ấm trong lòng cả quê hương. Gặp nhau hai đứa chuyện buồn vui, chuyện ở Kon Tum, chuyện đồng bằng, chiến dịch 72 còn nhớ mãi, gợi bao kỷ niệm tuổi 20. Ngày ấy núi rừng đón mùa xuân, chia ly tiếng nấc nghẹn tiếng cười, đỏ hoe đôi mắt chào tạm biệt, đồng bằng tiếng súng gọi đoàn quân. Còn tôi ở lại với Kon Tum, sáng đuốc xà lu giữa núi rừng, củ mì sau dại vào chiến dịch, dốc trời vác pháo mạnh bước chân. Vây lấn quân thù ta bủa vây, bom rơi đạn nổ pháo tơi bời, đêm đêm công kích vây đắc bét, pháo sáng đèn dù sáng quân đi. Tạm biệt Kon Tum cuối mùa khô, Quảng Nam khói lửa ngóng mong chờ, xôn xao chân bước lòng trong sáng, lại vào chiến dịch đánh Chu Lai. Hôm nay gặp lại bạn ở đây, mùa qua mùa lại đã hai mùa, mùa hoa rừng nở thơm trong nắng, trăng trắng hàm răng hai đứa cười. Biết tin ngày ấy đoàn quân đi, chiến thắng quang vinh dưới đồng bằng, đồn thù tơi tả trong lửa đạn, tam quan mộ đức có chiến công. Chiến trường vẫy gọi chúng ta đi, tháng năm không nghỉ bước quân hành, hẹn ngày giải phóng ta gặp lại, giữa thành phố cảng mãi xinh tươi.